Hey, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau nói thêm một chút về cái chế độ mới. Đó là chế độ tấn công bất ngờ ở trong các bản đồ cấp độ 4. Ok. Rồi, cái chế độ này theo như mình tìm hiểu thì nó sẽ giúp cho các cấp độ 4 được vui vẻ hơn rất nhiều, thay vì là phụ thuộc rất nhiều vào quá trình di chuyển các xe tải ở trên bản đồ cấp độ 4. Và nó sẽ giúp cho các liên minh có thể lật ngược được tình thế nếu như tận dụng được cái chế độ này. Ok. Cái chế độ này thì mình thấy là nó không phải xuất hiện ở tất cả các cấp độ 4 đâu, mà nó chỉ xuất hiện ở một vài cấp độ 4 xen kẽ, mình nghĩ là như vậy. Và các bạn có thể hoàn toàn xem được là cấp độ 4 của mình nó có chế độ này hay không bằng cách là trong cái quá trình mà đăng ký chúng ta sẽ có một cái nút là nút chế độ tấn công bất ngờ. Đó. Thì cái chế độ tấn công bất ngờ này nó sẽ giúp cho chủ liên minh có thể phát động được cái chế độ này. Và sau khi các bạn tham gia vào cấp độ 4 thì nó sẽ có khả năng kích hoạt được cái này. Và khi kích hoạt được cái này thì chúng ta sẽ được cái gì và chúng ta bị thiệt hại cái gì thì các bạn hãy xem ở phần tiếp theo của video clip để rõ hơn. Ok. Rồi, ở đây chúng ta có một bảng thông tin mô tả gồm có 4 cái thông tin để các bạn có thể xem nhanh. Thứ nhất là chúng ta có thể không vận đến thị trấn trung lập. Thị trấn trung lập là những thị trấn mà mình không chiếm nó, mình không xây dựng nó. Đại khái là bạn có thể không vận đến bất kỳ đâu, giống như ở thành phố cấp 1, thành phố cấp 2 và thành phố cấp 3 như cũ. Đó. Thế cái điều này nó có thể giúp cho liên minh của bạn có thể tổ chức được một cuộc tấn công bất ngờ, đúng giống như cái chế độ này nó nói. Bạn có thể tác vị trí và thành viên của mình có thể đáp không vận đến bất cứ đâu ở trên bản đồ, thực hiện xây dựng và tấn công. Ok. Khi chúng ta tham gia vào chế độ tấn công bất ngờ này, chúng ta sẽ đánh đổi là chúng ta sẽ không còn được bất kỳ một cái hiệu ứng có lợi nào từ các công trình trên bản đồ. Rõ ràng là nếu như chúng ta là một liên minh yếu thế ở trên bản đồ thì cái việc cho phép không vận đến bất kỳ đâu ở trên bản đồ sẽ giúp chúng ta lấy lại được lợi thế. Nhưng điều đó sẽ giúp bạn đánh đổi lại là chúng ta sẽ không có được bất kỳ một cái buff nào từ các công trình này. Đồng thời nếu như bạn sử dụng chế độ tấn công bất ngờ để chiếm đoạt các công trình trên bản đồ thì các phần thưởng liên quan cái công trình đó cũng sẽ giảm xuống. Đó. Nhưng đổi lại thì bạn cũng sẽ lại kiếm được một số các cái hiệu ứng có lợi dành cho các cái nhiệm vụ tấn công bất ngờ này, và chúng ta sẽ cùng xem chi tiết hơn một chút. Ok. Thì khi mà chúng ta tham gia vào chế độ tấn công bất ngờ thì các bạn sẽ có được cái tốc độ hồi không vận thêm 30% nhanh hơn. Đồng thời là bạn có thể không vận đến bất kỳ đâu ở trên bản đồ, miễn là không thể không vận được vào lãnh thổ của kẻ địch. Rõ ràng là như vậy rồi nhé. Còn thậm chí liên minh của bạn không có đất xây dựng ở các vị trí đó, bạn vẫn có thể không vận được. Điều này cực kỳ tốt. Và nó giúp cho liên minh của bạn có khả năng linh hoạt hơn ở trên chiến trường. Cái thứ hai là các hiệu ứng có lợi sẽ bị tắt đi, và các công trình đó sẽ không cung cấp bất kỳ một cái điểm danh tiếng nào cả. Cái này là cái sự đánh đổi. Nếu như liên minh đang bị thua thiệt thì rõ ràng đánh đổi cái này là điều rất đáng. Nhưng mà nếu như liên minh của bạn đang là những người làm chủ cái bản đồ thì rõ ràng cái chế độ này nó sẽ không đem lại cái hiệu quả cao lắm. Thì mình đánh giá cái chế độ này nó sẽ giúp cho cái chiến trường cấp độ 4 thêm hay hơn, thêm hấp dẫn hơn. Bởi vì đối với những liên minh đang thua cuộc thì họ không còn gì để mất, và sử dụng cái cuộc tấn công bất ngờ này để lấy lại các cái phần lợi thế nhất định ở trên bản đồ, khiến cho các cái cấp độ 4 nó vui vẻ hơn. Khi các bạn tham gia vào chế độ tấn công bất ngờ thì các phần thưởng của nhiệm vụ nó sẽ bị giảm đi. Cái này là sự đánh đổi rất lớn, cho nên các liên minh cần phải cân nhắc rất kỹ. Nhiệm vụ cuối mùa các bạn nhận được sẽ bị giảm đi rất nhiều. Cụ thể,
khi chiếm giữ phòng thí nghiệm quân sự sẽ bị giảm đi một nửa số phần thưởng. Chiếm đóng thị trấn cũng vậy, giảm đi một nửa. Chiếm đóng pháo đài đều là giảm đi một nửa hết, 1/2. Đó, chiếm đóng tòa thị chính giảm đi 1/2. Tức là nếu như chế độ tấn công bất ngờ này giúp bạn lấy được các công trình này thì bạn sẽ chỉ còn 1/2 cái số phần thưởng thôi. Đồng thời phần thưởng cuối cùng khi kiểm soát 3 phòng thí nghiệm quân sự không còn, kiểm soát 2 thị trấn không còn, kiểm soát 2 nhà máy vũ khí không còn, quân doanh cũng không còn, tòa thị chính cuối cùng cũng không còn bất cứ một phần thưởng nào. Bởi vì nhà phát hành lấy lý do rằng đằng nào thì các bạn cũng thua. Đấy, đằng nào thì các bạn cũng thua thì những phần thưởng này sẽ không có, nhưng đổi lại là các bạn cũng sẽ được những phần thưởng khác từ việc chiếm đóng. Dẫu sao là vẫn còn tốt hơn là không có cái gì nhỉ. Và đổi lại là các bạn sẽ có niềm hưng phấn cao hơn. Và đối với những liên minh mà chúng ta chơi ở chế độ 3-5 mà chúng ta đang thua cuộc chẳng hạn, thì cái điều này nó sẽ đem đến cái sự hưng phấn rất lớn dành cho mọi người chơi. Mình đoán là như vậy. Rồi chúng ta sẽ có phần nhiệm vụ tấn công bất ngờ. Thì cái nhiệm vụ này nó sẽ được reset lại mỗi 3 ngày. Và mỗi 3 ngày các bạn có thể làm lại nhiệm vụ này một lần. Và sau khi hoàn thành nhiệm vụ thì các bạn sẽ được nhận thêm các phần thưởng. Ví dụ phá hủy 80 căn cứ thuộc về liên minh khác thì chúng ta sẽ nhận được 1.750 đơn vị ngân quỹ hàng ngày cho 3 ngày. Tiêu hao sinh lực của địch, ví dụ phá hoặc hủy 3 thị trấn thì sẽ được 30 mảnh 5 sao cho 3 ngày. Tổng cộng là trong 3 ngày các bạn được 90 mảnh 5 sao. Tiêu diệt 180.000 quân dự bị thuộc về chỉ huy liên minh khác sẽ được thêm sát thương 4% trong 3 ngày. Và hoàn thành xây dựng cho 12 thị trấn sẽ được kháng sát thương là 4% trong 3 ngày. Cái này nó vẫn đang là ở các server test. Sau này thì mình nghĩ là cái việc là tiêu diệt 180.000 quân dự bị nó khá là khó. Thì có lẽ là nhà phát hành sẽ phải thay đổi lại cái con số này. Nhưng mình thấy là nó rất đáng để các bạn thử cái chế độ tấn công bất ngờ này. Ok. Đó, thì đây là toàn bộ những cái thông tin mới nhất về trong cái chế độ mới mà các liên minh chúng ta có thể lựa chọn kích hoạt cái này. Cái này là chủ liên minh sẽ kích hoạt chứ chúng ta không thể tham gia được. Và các liên minh có quyền tham gia vào chế độ tấn công bất ngờ này hay không, đấy là do quyền của các bạn quyết định. Ok, thì như các bạn đang nhìn thấy đây là nó sẽ được bắt đầu sau 8 ngày 7 giờ nữa. Tức là sau cái thời gian này bạn có quyền quyết định là tham gia vào chế độ tấn công bất ngờ hay không. Nếu như bạn nhấn nút tham gia là toàn bộ các cái phần thưởng như vừa rồi mình vừa xem là nó sẽ không còn nữa. Nhưng đổi lại là các bạn sẽ có sự linh hoạt hơn, các bạn sẽ có tiếp tục cái sự chiến đấu nhiều hơn ở trên chiến trường. Ok, rồi, có lẽ là video clip của mình xin phép được tạm dừng tại đây. Hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip lần sau. Và hy vọng chế độ tấn công bất ngờ này có thể giúp chúng ta kiếm được niềm vui nhiều hơn ở trên các cấp độ 4. Chúng ta sẽ thấy được các cuộc chiến tranh hấp dẫn hơn ở trên cấp độ 4 nhé. Rồi, còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip lần sau. Và đừng quên hãy nhấn Super Thank hoặc là Super Star cho Hasgame, nhấn subscribe và like cho cái video clip này. Rồi, cảm ơn các bạn. Goodbye.